Kính thưa quý vị khán thính giả của đài VBS, ngày hôm nay chúng tôi rất là hân hạnh để mà mời được ông tiến sĩ cũng như là cựu dân biểu tiểu bang California, đó là ông Stephen CHOI. Ông Stephen CHOI cũng là một cựu động viện cùng với chúng tôi là Trần Thái Văn khi mà ông đã làm việc với tư cách là một dân biểu của tiểu bang California từ năm 2016 đến năm 2022, 3 nhiệm kỳ. Thưa quý vị, và trước đó dân biểu tiến sĩ Stephen CHOI cũng là một cựu thị trưởng của thành phố Irvine và một nghị viên của thành phố Irvine trên 12 năm. Và trước đó nữa thì ông cũng là một ủy viên giáo dục của khu học Irvine. Ông có bằng tiến sĩ giáo dục tại Hoa Kỳ và là một chính khách địa phương ngay tại miền Nam California, có rất nhiều kinh nghiệm về vấn đề chính quyền và sinh hoạt dòng chính. Ngày hôm nay chúng tôi rất là vui mời một người bạn người Mỹ gốc Đại Hàn, một đồng viện, và chúng tôi đã có cơ hội làm việc rất là sát với nhau. Và hiện giờ ông tiến sĩ Stephen CHOI ra tranh cử vào cái chức vụ thượng nghị sĩ của tiểu bang California cho địa hạt số 37. Thưa quý vị, Dr. CHOI, I've just introduced you as, of course, as a long-term and very experienced elected official, both at the state, city, as well as local level, as an educator as well. And you're also my friend, who we've been able to work with over the decades. So I've introduced you also as a candidate for the 37th Senate District. So can you send a few words of greetings to our viewing audience, please? Thank you, my friend and also former Assembly member Van Tran. I'm so happy to have this opportunity to speak with you and greet to the Vietnamese community of voters. Many people in your community know about me, but let me give you my greetings as well as some background. As I run for state senate, I thought I need to reintroduce myself. Ông muốn gửi lời chào, trước hết là chào đến cá nhân tôi với tư cách là một đồng viện cựu dân biểu. Dù rằng ông CHOI thì làm việc sau chúng tôi, nhưng mà chúng tôi quen nhau cũng rất là lâu, và ông cũng nói rằng là ông rất là thân và quen với cộng đồng người Mỹ gốc Việt trong những năm vừa qua, nhưng mà ông muốn đến đây để mà cùng tái giới thiệu lại với cộng đồng Việt Nam của chúng ta và những cái công việc ông đã làm. Yeah, currently I run for State Senate District 37, which includes about 1 million people. And in Orange County, I know there are many Vietnamese voters, and then I need their support. Và hiện giờ ông đang ra tranh cử với tư cách là một cử viên của Đảng Cộng Hòa cho cái địa hạt số 37 vào cái chức vụ thượng nghị sĩ của tiểu bang California, bao gồm khoảng 1 triệu cư dân, rất là đông, và ông cần cái sự ủng hộ của cộng đồng người Mỹ gốc Việt, cộng đồng Việt Nam của chúng ta trong cái kỳ bầu cử này. As a brief introduction of my background, I came here as a first generation immigrant from South Korea. Và muốn nói một chút xíu về lịch sử của ông là ông đến Hoa Kỳ với tư cách là một người tị nạn, một người di dân quốc gia Nam Hàn, thưa quý vị. By the recommendation of many friends in the community, I was asked to run for a school board in Irvine because of my teaching experience at the UCI and the USC. What year was that? That was 1998. Và với cái sự khuyến khích của rất nhiều các thân hữu và các bạn bè, lúc đó ông là một giáo sư tại UC Irvine, thì vào năm 1998 ông đã ra tranh cử với cái chức vụ là ủy viên của khu học chánh Irvine, thành phố Irvine, thưa quý vị. I'm glad I jumped in after serious consideration and
1998, I ran for Irvine School Board. I got elected. That was my beginning of a political career. Và ông nhìn lại thì ông rất là vui là ông đã ra tranh cử với tư cách là một ứng cử viên của khu học chánh của Irvine vào năm 1998, và ông đã đắc cử vào năm 1998, và đó là cái cuộc đầu, sự khởi đầu trong cái tiến trình dân cử của ông. Yeah. To briefly summarize, I served 1.5 terms, 6 years on the Irvine School Board, and then I moved on to Irvine City Council. Và ông đã làm ủy viên của khu học chánh Irvine 6 năm, là được như là một term rưỡi, là một nhiệm kỳ rưỡi trước khi mà ông đã ra tranh cử vào chức vụ nghị viên của Hội đồng thành phố Irvine. And on the Irvine City Council, I served for 2 full terms as a council member for 8 years. And then I ran for Irvine mayor, and then I got elected for 2 full terms for 4 years. So I served a total 12 years on the Irvine City Council. Và ông đã làm việc với tư cách là nghị viên cũng như là thị trưởng của thành phố Irvine, tổng cộng là 12 năm, 2 nhiệm kỳ là 8 năm trong hội đồng thành phố với tư cách là nghị viên, rồi thêm 2 nhiệm kỳ là 4 năm, thưa quý vị, với tư cách là thị trưởng của thành phố Irvine, tổng cộng là 12 năm. In 2016, I ran for California State Assembly and got elected 3 times, 3 terms for 6 years until 2022. I served on the assembly. Và vào năm 2016 thì ông ra tranh cử với tư cách là ứng cử viên của chức vụ dân biểu tiểu bang California, và ông đã đắc cử 3 nhiệm kỳ từ năm 2016, 18 và 20, thưa quý vị, để mà đại diện tại Hạ viện California. So this is a record as an elected official without stopping continuously for 24 years. I served until 2022. Và ông rất là hãnh diện nói rằng đó là đây là một cái thành tích 24 năm mà ông là một vị dân cử từ năm 1998 đến 2022, 24 năm, thưa quý vị. So with this all levels of local government experience, including the state, I believe I am most qualified candidate to serve at the Senate. That's the reason I'm running for state Senate. Và tiến sĩ Choi nói rằng đó là với cái kinh nghiệm dân cử địa phương cũng như là đến cấp tiểu bang thì ông nghĩ rằng ông là một ứng cử viên đứng đầu, có nhiều kinh nghiệm nhất và có đủ khả năng nhất để mà ra tranh cử cũng như là đắc cử vào cái chức vụ thượng nghị sĩ của địa hạt số 37, thưa quý vị. Yeah, Korean community and the Vietnamese community have been maintaining very close relationship in many local activities, and then I know I've been involved with their activities, and then our activities. Vietnamese friends came, and then also he and I have been long-time friend. So this is a really good reason for me to appeal to the Vietnamese community to support me and help me get elected to the state Senate. Ông Choi có chia sẻ cùng với chúng ta đó là cộng đồng Đại Hàn và cộng đồng Việt Nam chúng ta sinh hoạt rất là sát với nhau, và ông đã có nhiều cái cơ hội trong những năm mà ông làm dân cử để mà liên hệ cũng như là sinh hoạt với cộng đồng Việt Nam của chúng ta. Và với cá nhân tôi, and I wanted to share my experience to my fellow Vietnamese Americans and viewers about my experience with you, working with you as well as a friend. I think that's important to vouch Yes. For your support as well. Thì chúng tôi xin phép chia sẻ về tư cách cá nhân của chúng tôi mà đã quen tiến sĩ Stephen Choi, cựu dân biểu Stephen Choi trong nhiều năm. Nếu mà không muốn nói là thập niên vừa qua, ông thật sự là một người rất tốt, một người mà có cái chữ tín, chữ trung thành và có cái kiến thức
thưa quý vị, mà chúng tôi đã làm việc trong nhiều năm vừa qua tại thành phố Irvine cũng như là vùng miền Nam của quận Cam, thì chúng tôi nghĩ rằng ông rất là xứng đáng để mà làm một thượng nghị sĩ của tiểu bang California, và ông đủ những cái khả năng và những cái yếu tố cần thiết để mà làm trở lại với tư cách là một nhà lập pháp, trở lại tiểu bang cũng như là thủ phủ Sacramento, thưa quý vị. I gave you a huge endorsement, by the way, a good plug there, with our viewers as well. Now, Dr. Choi, can you share with our viewing audience a little bit more, based on your experience and of course your experience in Sacramento, a little bit about the district, which cities that's included, and what are some of the issues that you are focusing on if you're elected? Yeah, that's a very good friend. As you know, yourself is a candidate for Orange County Supervisor. We work hard to get elected, and my home city where I studied in the city of Irvine, but this Senate District 37 includes about 16 or 17 different cities. 17, wow. Yeah, from north to south, briefly, portions or full area, Fullerton, Yorba Linda, Placentia, Anaheim Hills, Orange, Villa Park, Tustin, Irvine, Costa Mesa, Lake Forest, unincorporated northern Tustin area, Aliso Viejo, Laguna Woods, way down to Aliso Viejo. Wow, ok. Chúng tôi có hỏi là cái địa hạt này bao gồm bao nhiêu thành phố, và ông đã liệt kê khoảng 16, ông nói là 16, 17 thành phố, thưa quý vị, rất là lớn, 1 triệu cư dân từ miền Bắc của quận Cam. So you're talking about Yorba Linda, Brea, Orange, Anaheim Hills, down to also Placentia, thành phố Placentia, Yorba Linda, Anaheim Hills, cũng như là thành phố Orange, rồi qua thành phố Irvine, Lake Forest. Lake Forest, any Buena Park or no Buena Park. Okay. Lake Forest, Mission Viejo. Not Mission Viejo. Không có Mission Viejo, có Laguna Woods. Laguna Woods. And portions of Aliso Viejo. Aliso Viejo. Laguna Niguel. Laguna Niguel. How about Laguna Hills? That's one. Not Laguna Hills. Okay. So khoảng 16, 17 thành phố. Nếu mà quý vị nào ở trong các thành phố này, và khi mà quý vị nhận được cái phiếu, lá phiếu đó, thưa quý vị, thì quý vị biết là đang ở trong cái địa hạt mà nếu có tên ông là trong cái địa hạt số 37. I told our viewing audience that if you receive your ballots and if you see us as a voter, Dr. Choi's name in the ballot, that you live in the 37th Senate District. Yeah, as you know, mail ballots will start arriving from February 5th, which is next week, and it is very important for people to know early. I think this is a very right time for people to know our candidacy. You as a supervisor, me as a Senate candidate. When you vote, there are several pages. So to look for right district, and when you receive, there are so many names. There are 11 candidates in my district. Oh. So you gotta look for the name. That's hard, and then properly mark. But to my understanding, over 62% of voters vote by mail. So that's why this is a critical time for us to ask our Vietnamese friends to anticipate that mail ballots. Right. Ông cựu dân biểu Stephen Choi cũng chia sẻ với chúng ta đó là vào tuần tới, thưa quý vị, vào tuần tới là mùng 5 tháng 2 thì bắt đầu các lá phiếu sẽ được gửi về từ văn phòng ghi danh bầu cử của quận Cam, thì quý vị sẽ nhận được những cái lá phiếu đó. Và nói riêng về cái địa hạt thượng nghị sĩ số 37 đó, thưa quý vị,
thì có đến 11 ứng cử viên khác nhau ra tranh cử. Bởi vậy nên ông xin cộng đồng Việt Nam tìm tên của ông là Stephen Choi. Choi là CHOI. Trong cái chức vụ đó với cái địa hạt 37 nghị viện, thưa quý vị, thượng nghị viện. Và ông nói rằng đó là gần 2/3 cái con số các cử tri ra tranh cử xin lỗi là ra bỏ phiếu, đó là bỏ phiếu bằng thư. Bởi vậy nên ông cũng dùng cái cơ hội này để mà báo động cùng quý vị đó là tuần tới thì quý vị sẽ nhận được những cái lá thư bầu cử, và xin quý vị bầu cho ông Choi. Many people do ask what party we belong to when we campaign on the street. For the record, I'm a Republican, just like you are. But this primary, California's primary election is an open primary, meaning that regardless of your party belonging or affiliation, you can vote for the best candidate of that district, so that the first top two candidates will be retested, rematched at the general election. Ông Choi có chia sẻ cùng với chúng ta đó là trong cái cuộc bầu cử sơ bộ này đó, luật của tiểu bang California, dù rằng đó là ông là một ứng cử viên của đảng Cộng Hòa, cũng giống như cá nhân tôi, vì các cử tri cũng có hỏi, nhưng mà với cái luật của tiểu bang California, thưa quý vị, trong cái cuộc bầu cử sơ bộ đó, dân chủ hay là không có đảng nào cũng vẫn có thể bỏ phiếu cho một ứng cử viên đảng Cộng Hòa, nên nó không có phân biệt, thưa quý vị, là mình là đảng nào thì mới được bỏ phiếu cho đảng đó. Bởi vậy nên ông xin là quý vị có thể tìm tên của ông trong cái lá phiếu, nếu mà quý vị ở trong cái địa hạt số 37, để mà bỏ phiếu cho ông và không có phân biệt đảng phái, thưa quý vị. Yeah, you may know my district has 11 candidates, 7 Democrats, 4 Republicans. So it is a very competitive race. So your vote, individuals, everyone's vote will really count in this election because the votes will spread. Ông nói rằng là trong cái cuộc tranh cử này, thưa quý vị, thì rất là gắt gao, là tại vì có tới 11 ứng cử viên, 7 ứng cử viên của đảng Dân Chủ và 4 ứng cử viên của đảng Cộng Hòa, và tất cả những cái lá phiếu, và nhất là lá phiếu của quý vị, sẽ được đếm và sẽ được tính một cách rất là rõ và nặng, thưa quý vị. Bởi vậy nên ông một lần nữa kêu gọi cái sự ủng hộ đó từ quý vị. I think the voters, assembly member Trent, don't you think voters need to know the situation at the Assembly and the Senate of California right now? One-sided super majority by Democrats. That is a big problem. Certainly. So, ông Choi có muốn trình bày cùng với quý vị đó, hiện giờ là đảng Dân Chủ tại thủ phủ Sacramento, Hạ viện cũng như là Thượng viện, là họ nắm cái phải nói là cái khối nhà lập pháp, thượng nghị sĩ và dân biểu một cách phải nói là super majority, là khối đại đa số, thưa quý vị. Bởi vậy nên đây là một cái vấn nạn, một cái trở ngại, tại vì khi mà chính phủ mà là một độc đảng đó, một đảng mà nắm hết toàn quyền từ bên hành pháp cũng như là lập pháp đó, thì họ sẽ ra giới thiệu những cái chính sách rất là không có phản ảnh toàn tiểu bang hoặc là cái nguyện vọng của toàn tiểu bang. I've just explained to our viewing audience that given the fact that the Democrats control both the Assembly and the state Senate with a supermajority, they have, and also with the executive branch as well, they have basically introduced and passed legislation and policies that really hurt the entire state, because there's no accounting for the opposing party or what the other side is thinking or what their wishes are as well. Yeah, the voters need to understand how important the balance of power
has to be about the equal. When you were serving at the assembly, you said there were 35 Republicans, but right now, out of 80 seats, only 18 are Republicans, and out of 40 seats, only 8 are Republicans. So that's about 80% of Democrats are occupying both houses, upper level Senate and then also low level Assembly. So this does not give us a fair chance to debate good policies, good bills. Ông muốn chia sẻ một lần nữa cùng với quý vị khán thính giả đó, hiện giờ đó như là trong thời mà chúng tôi làm dân biểu đó thì tối thiểu là 32, trên 80 dân biểu là của Đảng Cộng Hòa, cũng như là bên Thượng viện là 15 trên 40 là thượng nghị sĩ là bên Cộng Hòa. Và ngày hôm nay đó thì cái con số đó chênh lệch khá nặng về phía của Đảng Dân Chủ, chỉ có 18 dân biểu là của Đảng Cộng Hòa thay vì 32 thời của cá nhân tôi, cũng như hiện giờ bên thượng viện đó chỉ còn có 8 thượng nghị sĩ là của Đảng Cộng Hòa trong 40 các vị thượng nghị sĩ trên thượng viện. Bởi vậy nên những cái chính sách cũng như những cái đạo luật, dự luật mà được thông qua hoặc là được bàn thảo đó thì phía Cộng Hòa không được chấp nhận, hoặc là phía Dân Chủ, đại đa số các nhà lập pháp đại Dân Chủ họ không cần đếm xỉa đến các dân biểu cũng như là thượng nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa. Assemblyman Choi, we are at the end of the program, but please tell us how can the viewers reach you if they have more questions or if they need to vote for you and have other questions related to your campaign. Can you please give And thank you. I wish we had more time, about an hour, so we can explain more policies, my priorities, things like that. But since we have a limited time, anyone who may have any questions or make a donation to my campaign would be a good place to go to my online website, Stephen Choi, STEVENCHOI, stephenchoi.org is my website, and my phone number is 949-331-2294 for any questions or supports that you want to provide. I'll be happy to answer individually, and then I really appreciate your chance to explain and introduce me to the voters of my friends in Vietnamese community. Well, it's my pleasure and honor. Một lần nữa chúng tôi xin phép, nếu quý vị nào muốn liên lạc hoặc là tìm hiểu thêm về cái campaign là cuộc tranh cử của tiến sĩ cựu dân biểu Stephen Choi, quý vị có thể liên lạc qua mạng là stephenchoi.org, STEVENCHO.org, stephenchoi.org, hoặc là liên lạc trực tiếp với tiến sĩ Choi qua số điện thoại 949 331 2294, 949 331 2294. Đến đây chúng tôi đã hết giờ và chúng tôi phải tạm ngưng tại đây. Rất là cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và xin quý vị ủng hộ cho thân hữu và bạn của chúng tôi, đó là tiến sĩ cựu dân biểu từ bang California Stephen Choi vào chức vụ thượng nghị sĩ địa hạt số 37. Thưa quý vị, ngay tại trường Cap. Một lần nữa cảm ơn quý vị và xin kính chúc quý vị một ngày vui vẻ và ấm lành cùng với gia đình. Xin chào tạm biệt.